Chào mừng các bạn đến với trang web yêu công nghệ.vn. Bộ sản phẩm các bạn đang thấy trên hình là bộ tua vít mở Kaisi với mã hiệu 2408. Trong bộ tua vít này, các bạn có thể thấy là chúng ta có 8 đầu tua vít mở với 8 màu sắc rất bắt mắt khác nhau. Trong này có 3 đầu lục giác, 2 đầu hình sao, 2 đầu 4 cạnh và 1 đầu 2 cạnh. Ngoài các tua vít mở, chúng ta cũng có những thiết bị để có thể mở nắp của các loại điện thoại. Bộ tua vít này rất ấn tượng bởi nó có thể mở cho các dòng điện thoại iPhone, Samsung, LG, HTC. Việc tháo lắp sẽ trở nên rất dễ dàng với thiết bị Kaisi 2408. Để đặt hàng sản phẩm, các bạn có thể vào trang web yêu công nghệ.vn hoặc gọi điện trực tiếp đến số của chúng tôi 091 969 9983 hoặc 098 289 7670. Chúng tôi nhận chuyển hàng toàn quốc.